cho các bản tin nhanh 24/7. Hai mẫu mô tô vừa ra mắt đã khiến dấn chơi xe bắt cuồng. British Motorcycle, một trong những hãng xe mới đến từ Anh Quốc, đã bất ngờ trình làng hai mẫu mô tô 750cc đủ cả sport và nước cơ cho mỗi mẫu xe, gồm CB Sport và CB Sport R, CB Street và CB Street R, được sản xuất tại nhà máy của hãng thuộc địa phận Anh. Trong tất cả mẫu xe riêng thì dòng Nickelback là phiên bản có thêm chữ R phía sau, là phiên bản đặc biệt với những tính năng nâng cấp cũng như sức mạnh tối đa sẽ mạnh hơn bản thường. Khung sườn của mẫu xe này chủ yếu là bằng hợp kim nhôm, có độ bền cực cao và trọng lượng khá nhẹ. Giữa các món hàng sử dụng vàng để tăng khả năng chống chịu lực cũng như dễ dàng tách món hàng ra mà không ảnh hưởng đến cấu trúc của xe. Trong trường hợp xe gặp tai nạn hoặc các bộ phận khung sườn có vấn đề thì chủ xe có thể đặt hàng từng bộ phận thay thế mà không cần phải thay nguyên cái bộ khung như những mẫu xe khác. Mẫu xe này có cái trọng lượng khô vào khoảng 140kg, khá nhẹ. Ngoài ra các chi tiết khác như cái lốp, thân xe và nhiều cái chỗ được làm bằng chất liệu carbon rất đắt tiền. Khối động cơ dùng trên cái mẫu xe này được vay mượn từ Trùm 720cc với 3 xăng cho sức mạnh tối đa 126 lực tại vòng tour 11.900 phút và 156 lực tại vòng tour 14.200 phút. Đặc biệt với dòng Nickel R, sức mạnh tối đa vào khoảng 180 mã lực, không kém cạnh gì bất cứ những mẫu mô tô 1000cc nào cả. Và cái bản R trên hai mẫu xe này đều được lắp cái hộp EQ Motex M120, giúp người điều khiển cảm nhận được đầy đủ khả năng vận hành của một chiếc mô tô CB thực thụ. Và đây cũng là trong lý do khiến hãng xe mới này đặt cái tên cho mẫu xe là CB. Và hãng xe British Motorcycle đã lên kế hoạch đưa ra cái mẫu xe này vào cuối năm 2007 và sẽ bán ra vào năm 2018 với mức giá bán dành cho chiếc CB Sport và CB Street là 45.000 bản Anh, tương ứng là 1,2 tỷ đồng Việt Nam, và giá bán cho bản CB Sport R là 65.000 bản Anh, tương ứng gần 2 tỷ đồng Việt Nam, và cuối cùng là cái bản CB Street R với mức giá lên 2 tỷ đồng. Cảm ơn bạn đã theo dõi clip này, là chi tiết nhớ like, share, subscribe.